channel và hôm nay chị sẽ hướng dẫn tiếp cho các em cách làm phòng tắm nè và phòng vệ sinh dành cho ngôi nhà của hai cô nàng búp bê với hai phong cách khác nhau nha. Các em cũng sẽ chuẩn bị cho chị băng keo trong và băng keo hai mặt nhé. Bây giờ chúng ta sẽ cùng xem lại tất cả những trang mà chúng ta đã sắp xếp xong nha. Các em vừa kiểm tra lại thì thấy đã đủ rồi đúng không nè? Bước tiếp theo chính là sử dụng băng keo trong để
để dán hai trang lại với nhau. Chúng ta sẽ dán theo thứ tự nhé, là một trang phòng ngủ nha, cái trang phòng ăn nè, cái trang nhà tắm nha, và cuối cùng sẽ là trang nhà vệ sinh. Và hai trang sẽ đối nghịch lại với nhau giống như của chị nha. Tiếp theo chính là gắn những cái trang này lại với nhau bằng cách là sử dụng hồ khô hoặc là hồ nước đều được nhé. Và cuối cùng chính là chúng ta sẽ dán cái trang bìa ở phía bên ngoài ở cả mặt trước và mặt sau của quyển sách. Và các em thấy đó, quyển sách đã được hoàn thành rồi nè. Các em ơi, hãy bình luận cho chị biết rằng các em có thích quyển sách này không nhé, và các em thấy cách làm như thế nào nha. Hẹn gặp lại các em ở video tiếp theo, và các em cho chị biết là chúng ta nên làm gì ở video tiếp theo nha. Nếu các bạn yêu thích kênh thì hãy nhanh tay đăng ký, like và share để ủng hộ kênh.